Xin chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Đó là câu chuyện Sự tích Trâu Vàng Hồ Tây. Vào đời nhà Lý, có một người gọi là Khổng Lồ. Nhìn thấy thân thể của ông, các tay lực sĩ trong triều ngoài quận đều khiếp sợ. Mặc dầu ông chưa từng đọ sức với ai. Từ trẻ, Khổng Lồ đã đi tu. Ông thường đi chu du thiên hạ. Vật tùy thân của ông có một cây gậy sắt nặng, không thể tưởng tượng được. Lại có một cái đẩy rất màu nhiệm. Đẩy trông không khác gì những đẩy thường, nhưng có thể bỏ lọt vào đẩy bao nhiêu đồ vật to lớn, cồng kềnh. Dù chất chứa thế nào, đẩy cũng không đầy và không to thêm. Buổi ấy, nhà vua cần rất nhiều đồng để đúc các khí vật, thờ Phật. Nhưng ngặt vì ở đất Việt không có đồng đen. Nghe tiếng Khổng Lồ, nhà vua cho triệu đến kinh nhờ sư đi sang Trung Quốc tuyên giáo. Khổng Lồ nhận lời và xách đẩy đi về phương Bắc. Sau bao nhiêu ngày chèo non lội suối, Khổng Lồ đã đến kinh đô Trung Quốc. Thấy một nhà sư to lớn đi vào ý kiến, vua Trung Quốc lấy làm lạ hỏi: "Hòa thượng từ phương nào lại đến đây để làm gì?" Ông mới đáp: "Chúng tôi đến cầu bệ hạ một ít đồng đen để mở rộng Phật Pháp trong nước Đại Việt." Vua ngỡ là còn nhiều người theo ông ta nữa, bèn hỏi: "Quý quốc cần dùng bao nhiêu đồng? Hòa thượng đem sang cả thảy bao nhiêu đồ đệ?" Khổng Lồ giơ đẩy lên và tâu: "Kẻ hạ thần chỉ sang có một mình, và chỉ xin một đẩy này là đủ." Thấy cái đẩy bé tí, vua Trung Quốc mới mỉm cười: "Hòa thượng có lấy cả 100 đẩy, chẳng cũng vui lòng, huống chi là một đẩy." Đoạn vua sai nội thị mang lệnh chỉ cho quan giữ kho, mở kho đồng đen cho Khổng Lồ, muốn lấy bao nhiêu thì lấy. Trước khi vào kho phải đi qua một cái sân rộng. Ở đó có một cái nền gạch, trên nền dựng tượng một con trâu bằng vàng to như một cái nhà, sáng chóe cả một vùng trời đất. Quan giữ kho chỉ vào trâu rồi hỏi đùa Khổng Lồ: "Hòa thượng có cần dùng cả con trâu này không ạ?" "Không, tôi chỉ cần một ít đồng đen mà thôi." Rồi đó, Khổng Lồ trút tất cả đồng đen lọt thỏm vào trong đẩy của mình, mà đẩy vẫn còn vơi. Đoạn Khổng Lồ mắc đẩy vào một đầu gậy quẩy về nước. Quan giữ kho thấy hết nhẵn cả đồng, vội vã đem sự tình tâu cáo cho vua mình biết. Vua Trung Quốc không ngờ có một sự phi thường đến như vậy, lấy làm hối và tiếc. Bèn sai 500 quân sĩ đuổi theo Khổng Lồ. Lúc ấy mặc dầu gánh nặng đè trên vai, nhưng sư cũng đã đi được 300 dặm đường. Vừa đến một khúc sông rộng, ông bỗng nghe có tiếng reo dậy trời ở sau lưng. Ông ngoảnh cổ lại thấy bụi bốc mịt mù, đoán biết là vua Trung Quốc đã cho quân đuổi theo. Ông lật đật thả chiếc nón tu lờ xuống nước, đặt đẩy lên, rồi vừa bơi vừa đẩy qua sông. Bọn quân sĩ vừa đến bờ thì Khổng Lồ đã đến giữa sông rộng. Bọn chúng đánh lừa nói rằng: "Hòa thượng hãy chờ một tí, hoàng đế cho chúng tôi khiêng giúp đồng và hộ tống ngài về." Nhưng Khổng Lồ nói với lên: "Bần tăng gửi lời về cảm ơn lòng tốt của hoàng đế, còn như cái đẩy này để mặc bần tăng mang lấy vậy, đâu dám làm phiền đến thiên sứ." Bọn lính biết là không thể đuổi nổi, bèn quay trở lại. Sau đó Khổng Lồ cứ đi theo dọc bờ biển, đi bộ lần về phương Nam. Đến một cửa sông, ông gặp một chiếc tàu lớn sắp sửa kéo buồm sang nước Việt. Khổng Lồ đặt đẩy ở bến, đến gặp người chủ tàu xin cho đi nhờ. Chủ tàu thấy một mình hòa thượng với một chiếc đẩy, ước lượng không nặng thêm cho tàu bao nhiêu, nên vui lòng cho ông đi. Nhưng khi một thủy thủ xuống bến xách đẩy hộ cho nhà sư lên tàu, thì anh ta cảm thấy chưa có vật nào mà nặng đến như thế. Người thứ hai xuống giúp cũng chịu, người thứ ba, người thứ tư, cho đến khi tất cả mọi thủy thủ trên tàu cùng hè nhau khiêng, ai nấy đều phải lắc đầu vì chiếc đẩy vẫn không hề nhúc nhích. Bấy giờ Khổng Lồ ở trên tàu xuống, cười và bảo:
để bần tăng tự mang lên cho, không phiền đến các người. Nói rồi, một tay xách đẩy, một tay cầm nón và gậy bước lên tàu trước con mắt kinh ngạc của mọi người. Thấy tàu quá nặng, nước bắp mé than, mọi người ngần ngại không dám nhổ neo. Khổng Lồ mới bảo họ: các người chớ ngại, ta quyết không để cho tàu chìm đâu. Thuận buồm xuôi gió, tàu rẽ nước đi băng băng. Được mấy ngày, bỗng xảy ra một trận phong ba dữ dội. Một con ngô công mình dài trăm trượng, miệng há đỏ như lửa, đang vẫy vùng giữa sóng gió, chồm đến toang nuốt cả tàu. Mọi người ngồi trên chiếc tàu chồng chành, vô cùng kinh sợ. Khổng Lồ nói: các người cứ ngồi yên, mặc ta diệt trừ con quái vật. Nói đạn sẵn có quả bí lớn, ông cầm lấy đứng ở miệng mũi tàu, ném vào miệng Ngô Công. Ngô Công vừa đớp lấy thì ông đã nhảy xuống nước, cầm gậy đánh vào mình nó. Ngô Công chạy không kịp, bị gãy xương, đứt làm 3 đoạn và hiện thành 3 hòn đảo nổi trên giữa biển. Ngay sau đó, sóng gió yên lặng, tàu lại đi một mạch về tới đất Việt. Về tới kinh đô, Khổng Lồ vào chầu vua và kể lại mọi việc. Vua sai sư đem đồng ra đúc thành 4 thứ bảo khí thờ vật, để cho mọi người ngưỡng mộ và truyền lại ngàn đời sau. Khổng Lồ bèn cho gọi bao nhiêu thợ đúc tài giỏi trong nước đến, rồi mở đẩy lấy đồng ra chia làm 4 phần. Đầu tiên, ông cho đúc một cái tháp cao 9 tầng, gọi là tháp Bảo Thiên. Tháp đúc xong hiện ra giữa kinh thành vời vợi, đứng đâu cũng thấy. Khổng Lồ lại đúc một tượng Phật cao vừa 6 trượng, một cái đỉnh to bằng 10 người ôm. Rồi còn bao nhiêu đồng, Khổng Lồ cho đúc một quả hồng chung. Chuông đúc xong lớn không thể tưởng tượng được, đến nỗi khi đánh lên hồi đầu tiên, tiếng ngân vang cùng khắp 4 cõi, vang sang đến tận bên Trung Quốc. Lại nói đến chuyện con trâu vàng nằm trước kho đồng của vua Trung Quốc, khi nghe tiếng chuông tự nhiên như được thức tỉnh dậy. Vì đồng đen là mẹ của vàng, cho nên do tiếng ngân, nó biết là mẹ của nó đã ở nước Việt. Nó bèn đứng dậy vươn người, rồi 3 chân 4 cẳng chạy một mạch sang Nam, không một sức nào có thể cản nổi. Cuối cùng, nó tìm đến quả chuông do Khổng Lồ mới đúc, hôn hít hồi lâu rồi nằm xuống bên cạnh. Thấy sự việc không ngờ lại xảy ra như thế, Khổng Lồ tự mình nghĩ đến, nếu mà để chuông lại thì mỗi lần đánh chuông, vàng trong 4 biển sẽ quy tụ cả lại vào trong nước của mình. Như thế sẽ rất nguy hiểm, vì gây hiềm khích với tất cả các mọi nước. Ông bèn tâu vua xin đem quả chuông ném cho mất tích, để tránh một cuộc binh đao tai hại có thể xảy tới. Nhận thấy lời tấu có lý, vua cũng bằng lòng. Ngày ném, Khổng Lồ đứng trên núi xách quả chuông vứt xuống hồ Tây. Chuông bị tung lên không, bay ra giữa hồ, vang lên một hồi rất dữ dội. Con trâu vàng nghe tiếng, vội theo mẹ nó nhảy ngay xuống hồ. Từ đó về sau, thỉnh thoảng, những lúc thanh vắng, người ta vẫn thấy quai chuông nổi lên trên mặt nước, còn trâu vàng đôi lúc lên bờ hồ đi dạo. Hễ thoạt thấy bóng người là lặn xuống ngay. Cũng vì câu chuyện trên mà hồ Tây còn có tên là vật Kim Ngưu, tức là trâu vàng. Riêng Khổng Lồ về sau được thợ đồng thờ làm thần nghề đúc đồng. Câu chuyện của chúng ta đến đây đã hết rồi. Chúc các bé ngoan ngoãn và vui vẻ nhé.